Ai mà ngờ được, vị hoàng đế từng bị mang tiếng là vô dụng vì không giữ nổi mẹ đẻ, lại còn bị chính nghịch tử của mình lập mưu cướp ngôi, suýt nữa thì phải lên bảng đếm số. Rốt cuộc lại chính là đệ nhất thiên đế vĩ đại, mở ra kỷ nguyên thần phàm bình đẳng cho cả thế giới. Đúng là cuộc đời này, cái quái gì cũng có thể xảy ra, và nhân vật huyền thoại ngày hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu chính là Duyên Phong Đế, vị vua có tầm nhìn đi trước thời đại trong siêu phẩm Ngục Thần Ký. Ngay từ khi còn là thái tử, Duyên Phong Đế đã chứng tỏ mình không phải là một kẻ tầm thường, trong khi cả triều đình văn võ bá quan đều ra sức gièm pha, đòi chu di vị quan trẻ Giang Bạch Khuê vì tội dám xây cầu vượt sông, chạm đến lợi ích tông phái, thì Duyên Phong Đế lại nhìn thấy ở gã này một ý chí cải cách cực kỳ đáng nể. Ông thầm nghĩ, gã này chính là mảnh ghép hoàn hảo mà mình đang tìm kiếm. Nghĩ là làm, ngay khi vừa đăng cơ, việc đầu tiên ông làm là gạt phăng mọi lời can gián, trực tiếp đề bạt Giang Bạch Khuê lên làm quốc sư của Diên Khang. Cả hai đã bắt tay nhau, quyết tâm thực hiện một cuộc đại biến pháp điên rồ nhất lịch sử. Đó là thành lập hệ thống trường học từ tiểu học đến thái học, đem toàn bộ thần thông và kiếm pháp vốn bị các tông phái độc chiếm trao tận tay cho bách tính bình thường, thực hiện triết lý, thần thông vì dân dụng. Nước đi này của nhà vua đã chạm trực tiếp vào chén cơm của các đại tông phái lớn, khiến bọn họ tức tối tìm mọi cách ngáng đường, phá hoại tân chính từ trong bóng tối. Thế nhưng, đối mặt với cơn bão dư luận này, Duyên Phong Đế dõng dạc tuyên bố bản thân muốn Diên Khang thịnh vượng trăm năm chứ không cần sự an ổn tạm thời. Với những biện pháp sắt đá, ông đã cứng rắn đè bẹp mọi sự phản kháng, gieo thành công hạt giống biến pháp vào thiên hạ của mình. Tuy nhiên, bậc vĩ nhân thì cũng có điểm yếu mềm, và điểm yếu chí mạng của Duyên Phong Đế chính là cô con gái cưng Linh Dục Tú. Ông cưng chiều nàng như ngọc quý trên tay, chỉ mong nàng có một đời bình yên. Thế nhưng, đời không như là mơ khi nàng bỗng nhiên va phải chúa tể cơ hội Tần Mục. Có lần, Duyên Phong Đế phải lén lút trốn sau cột hành lang để rình mò con gái hẹn hò. Chứng kiến ánh mắt ấp đầy tình ý của Dục Tú dành cho Tần Mục, hoàng đế nhà ta bỗng thấy tim mình đau nhói, cảm giác như cây bắp cải mình dốc lòng chăm bón bấy lâu nay bỗng bị một con lợn rừng ở đâu chạy đến dòm ngó. Ông tức giận đến mức muốn lao ra cho Tần Mục đang xuất ngay lập tức. Thế nhưng vì đại cuộc của Diên Khang, nhận thấy Tần Mục là kẻ cực kỳ có bản lĩnh và có thể giúp ích cho biến pháp, ông đánh nuốt cục tức này vào trong và âm thầm ghi lại món nợ này. Mối duyên nợ này chưa kịp tính sổ thì hàng loạt drama dở khóc dở cười đã ập đến. Để dọn đường cho biến pháp, quốc sư Giang Bạch Khuê đã lén lút dâng tấu xin phép Duyên Phong Đế cho dùng độc để giữ chân Thái hậu. Hoàng đế ngậm ngùi gật đầu đồng ý, nhưng ai ngờ Tần Mục lại quá bá đạo, không những chữa khỏi hoàn toàn cho Thái hậu, mà sau đó Thái hậu còn dứt khoát bỏ trốn theo dược sư của Đại Khư. Đúng là hoàng đế gì mà đến mẹ đẻ cũng không giữ nổi, thật khiến ông chỉ biết dở khóc dở cười. Cho dừng lại ở đó, nghịch tử thái tử thấy cha mình quyết liệt cải cách, liền nổi lòng tham, cấu kết với đạo môn và đại nuôi âm tự, phát động binh biến cướp ngôi. Trong khoảnh khắc cung điện bị bao vây trùng trùng, các thị vệ ngã xuống và Duyên Phong Đế tưởng như đã cầm chắc cái kết lên bảng đếm số, thì con lợn rừng Tần Mục bỗng nhiên dẫn theo đại quân Thiên Ma giáo xông vào giải cứu. Giây phút nhìn thấy bóng lưng vững chãi nhuộm đỏ khí huyết nhưng ánh mắt vô cùng kiên định của Tần Mục, Duyên Phong Đế mới hoàn toàn tâm phục khẩu phục. Ông thầm nghĩ, hóa ra Trung Tán đại phu thực sự có thể gánh vác tương lai của con gái mình và cả Diên Khang. Drama nối tiếp drama, khi Diên Khang kiếp bùng nổ, thần minh giáng xuống hình phạt hủy diệt vương triều, Duyên Phong Đế và quốc sư bị thiên đình bắt giam vào ngục tối. Để bảo toàn ngọn lửa biến pháp, ông quyết định nhường ngôi lại cho Linh Dục Tú và phong Tần Mục làm quốc sư kế nhiệm. Thế nhưng, chẳng rể Tần Mục đâu phải dạng vừa, hắn đã táo bạo lập kế hoạch cứu nhạc phụ vượt ngục thành công. Sau khi thoát khỏi xiềng xích, Duyên Phong Đế cùng Giang Bạch Khuê bắt đầu hành trình du ngoạn khắp thế gian, trải qua muôn vàn sóng gió, tầm nhìn của vị cựu hoàng đế đã được khai mở lên một tầm cao hoàn toàn mới. Khi Linh Dục Tú trao trả lại ngai vàng và ngượng ngùng tuyên bố muốn gả cho Tần Mục, Duyên Phong Đế chỉ biết mỉm cười, nhớ lại ý định hạ gục chàng rể năm xưa. Ông bước tới vỗ vai Tần Mục, dõng dạc cảnh cáo, trẫm giao con gái cho Khanh, nếu dám phụ lòng nàng, trẫm dù có phải dốc toàn bộ tu vi, liều cái mạng già này cũng quyết bắt Khanh hồn bay phách tán, vạn kiếp bất phục. Khi quay trở lại ngai vàng, trước sự áp bức ngày càng khủng khiếp của thiên đình, Duyên Phong Đế đã bộc phát khí phách đệ nhất vương giả. Ông đứng ra liên kết tất cả các thế lực lớn, thành lập nên Diên Khang Thiên Đình huyền thoại và kiêu hãnh đăng cơ trở thành vị thiên đế đời thứ nhất. Suốt mấy vạn năm vị trì, ông đã dốc hết tâm huyết đẩy mạnh sự bình đẳng thần, phàm, biến triết lý thần vì dân dụng thành hiện thực huy hoàng. Sau khi cống hiến trọn vẹn, nhận thấy vương triều cần những luồng gió mới, ông đã chủ động nhường lại ngôi vị thiên đế cho thế hệ trẻ, còn bản thân thì dũng cảm tiến thẳng ra tổ đình, vùng biên viễn nguy hiểm nhất để đứng canh gác nơi đầu sóng ngọn gió. Kể cả sau này, khi vị thiên đế đời thứ 45 làm phản, ông vẫn không quản ngại hiểm nguy, lập tức sát cánh cùng các cựu thiên đế khác quay về dẹp loạn vô cùng dứt khoát. Đứng trước cảnh tượng Diên Khang thái bình thịnh trị, bách tính an cư lạc nghiệp, thần và người chung sống hòa bình, vị hoàng đế vĩ đại khẽ mỉm cười tự hào. Cuộc đời này của trẫm quả thực đã quá xứng đáng và viên mãn rồi.
Trận đại chiến và cuộc đời đầy thăng trầm của Duyên Phong Đế đã khép lại với một cái kết không thể tuyệt vời hơn. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment phía dưới phần bình luận cho mình biết với nhé! Đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video hấp dẫn tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!